Câu cá mồm chào cả nhà. Nay câu cá, nay mình đi một mình cả nhà. Này mình câu kinh này. Câu này khu ba đêm. Đầu video mình cũng chúc cô chú anh chị và các bạn được nhiều sức khỏe nha. Và thành công trong công việc nha cả nhà. Rồi xem clip vui vẻ, nhớ chia sẻ và đăng ký ủng hộ mình. Nay mình đi một mình. Nay mình câu kinh ba đêm này. Không biết có cá không? Để mình đánh gì mình thả câu có cá mình với cả nhà xem. Đó, nào mình câu kinh. Đó, nào mình câu kinh này nè. Cũng có khúc kính, khúc trống đó nha. À, mình đang đứng khúc trống coi thử coi có câu có thắt lát không? Có thắt lát mình câu còn không có chứ không? Câu cá rô. Rồi, thôi mình thả mồi nha cả nhà. Xuống mồi luôn cái này. Nào. Xong ngay chỗ cái kia này. Chào mọi người. Cần bỏ xuống cao ăn nha. Cần ngồi chi thôi. Làm dở nha. Không có một càng trong đây nữa nè. Càng nó bảy nha. Càng ngoài đó nó không. Ăn nha. Ăn cả nhà. Đó. Ăn luôn, ăn luôn quá. Thì dứt quả. Ngon nha nha. Rồi. Hình gái. Ăn nha. Lên. Cái rô nha. Để tưởng là khó lát. Ăn cắn. Tưởng khó lát. Ăn cái rô. Ăn luôn đấy nha. Phải thứ ăn liền. Không kịp. Mới gì một cái lỗ để cái máy không chưa kịp quay quanh ăn luôn cái nè hình gỡ làm nên con chưa kịp bật máy nữa nè tính thả màu tụ thôi ra hay là thả màu tụ xuống ăn rồi đó, ăn luôn cái nè nó ăn luôn rồi đó đã cái nè thả xuống ăn luôn.
chưa kịp. Đó, chưa kịp hái. Hành gỡ nha. Dướng ở nhà lên rồi còn có rồi nha, tưởng là dướng anh nhé, dướng vị bay lên trời quá, vị mạnh quá bay lên luôn nha, có rồi cả. Này mình cầu kinh lớn rồi, cầu không lớn rồi, nước mèn trồi đó. Rồi, hoàn gắn. Ăn cả nhà. Nó chạy rồi, nó chạy rồi, nó chạy rồi. Rồi não anh nha, giật nước sâu rồi rụt rụt vậy. Nào này đã quá về hành gỡ ăn luôn nha, chui vô cái kẹt này câu có lý nha, lấy cá hơi bị khó à. Thấy nè, chui vô kẹt vậy này nha, sông lớn vậy đó, chui vô kẹt này câu lấy cá khó, hòn gỡ nha. Ăn luôn nha, nó rút này, nó rút này, phù phù rồ đảo hết nha, đúng khó lấy giờ ngầu cái thế này trên cây dưới cây ở tạo tới ngày. Nhiều ghê quá nha, bể dùng cá hòn gỡ ngày này khó quá. Ăn luôn nha, cá ăn mà lừa cái đó khó giật cả nha. Ăn luôn nha, lên cái rồ đá đoán
Cái gì đây? Cái rùa huy, hàng chi ông ăn cà gịch cà gịch. Anh gỡ nha. Ăn luôn nha. Nó rút này, nó rút này. Đã nha. Hình gỡ. Ăn nha. Đó, kéo vô cỏ này. Cái này là kéo vô cỏ này. Khó trời như này. Rồi còn cà chốt, hết hột cà chốt thịt, rồi hết hột cà chốt rồi nha, còn cà chốt, rồi cà chốt không dám bắt, hàng dở nha. Ăn luôn nha. Lên luôn này nè. Nó dướng nha. Nó còn nha. Còn. Đó, không biết sao lấy nè. Dướng ở nhà. Rút cỏ mà ép chứ. Cái rồi nè. Quá chứ. Ồ cái rồi đã. Dướng cỏ. Ồ cái rồi. Cái rồi nè. Hành gãi. Về nha. Rớt con nhỏ. Rớt đang bắt đây. Rớt. Rồi chảy luôn rồi. Rớt chảy luôn.